Chào mừng quý khán giả đến với chương trình web giáo dục TV trực tiếp. Tôi là Nguyễn Tâm. Và trước khi bắt đầu, tôi xin được nhắc nhỏ, nếu quý vị quan tâm đến những phân tích dễ hiểu, thực tế và hữu ích như thế này, thì đừng quên nhấn đăng ký kênh web giáo dục TV ngay bây giờ. Chỉ một cú nhấp chuột thôi, quý vị sẽ luôn đồng hành cùng chúng tôi trong hành trình cập nhật kiến thức về luật đất đai và đầu tư bất động sản. Hôm nay chúng ta có một chủ đề rất nhạy cảm nhưng cũng cực kỳ thực tế, đất đang thế chấp ngân hàng có được lập di chúc không? Rất nhiều gia đình, nhiều khán giả đã hỏi chúng tôi về chuyện này, từ lo ngại sổ đỏ bị giữ ngân hàng thì còn lập di chúc được không? Đến thắc mắc về quyền thừa kế, trách nhiệm trả nợ sau khi chủ đất qua đời. Để giải đáp, hôm nay tôi mời đến trường quay chuyên gia bất động sản Phan Anh, người từng tư vấn pháp lý cho hàng trăm vụ thừa kế, mua bán và xử lý tài sản bảo đảm. Xin chào anh Phan Anh. Xin chào MC Nguyễn Tâm, xin chào quý khán giả. Rất vui khi hôm nay được bàn về một đề tài thực tế liên quan trực tiếp đến quyền lợi và trách nhiệm của nhiều gia đình Việt. Anh Phan Anh ơi, trước khi vào chi tiết, nhiều người nghe thấy thế chấp là hoảng họ tưởng mất quyền lập di chúc luôn. Anh có thể tóm tắt câu trả lời ngắn gọn cho khán giả được không? Ngắn gọn thì pháp luật cho phép lập di chúc đối với đất đang thế chấp. Tuy nhiên, quyền thừa kế sẽ đi kèm nghĩa vụ tài chính, đó là nợ gắn với miếng đất đó. Nghĩa là bạn có thể để đất trong di chúc, nhưng người thừa kế phải chấp nhận tiếp nhận cả quyền lẫn nghĩa vụ hoặc có thể chọn không nhận. Đó là câu trả lời ngắn, nhưng vẫn còn rất nhiều bước đi ngầm phía sau. Anh có thể cho khán giả biết luật nào quy định về điều kiện lập di chúc ở Việt Nam hiện nay? Hiện nay, các điều kiện cơ bản để một di chúc được coi là hợp pháp được quy định trong Bộ luật dân sự 2015. Cụ thể, theo nội dung được trích dẫn phổ biến, di chúc hợp pháp phải đáp ứng 3 nhóm điều kiện chính về chủ thể, về nội dung và về hình thức. Chi tiết 3 nhóm điều kiện đó là gì? Anh giải thích cho khán giả dễ hiểu nhé. Chắc chắn rồi. Về chủ thể, người lập di chúc phải có năng lực hành vi dân sự đầy đủ, tức là minh mẫn, sáng suốt, không bị lừa dối hoặc cưỡng ép khi lập di chúc. Trẻ em từ 15 đến dưới 18 tuổi có thể lập di chúc trong một số trường hợp, nhưng cần sự đồng ý của cha mẹ hoặc người giám hộ. Về nội dung, di chúc không được chứa nội dung vi phạm điều cấm của luật hoặc trái đạo đức xã hội. Ví dụ không thể lập di chúc để giao dịch bất hợp pháp hoặc chia tài sản theo cách phân biệt đối xử nghiêm trọng. Về hình thức, di chúc có thể bằng văn bản, có công chứng, chứng thực hoặc không công chứng, hoặc bằng lời nói trong những trường hợp đặc biệt, ví dụ trước mắt người làm chứng nhiều người. Tuy nhiên trường hợp này rất hiếm và pháp lý không thuận lợi bằng văn bản công chứng. Vậy pháp luật có đặt ra hạn chế riêng nào khi tài sản di chúc là đất đang thế chấp không thưa anh? Không có hạn chế riêng, luật không cấm việc lập di chúc cho tài sản đang thế chấp. Quan trọng là di chúc phải thỏa 3 điều kiện trên. Tuy nhiên, sự tồn tại của nghĩa vụ thế chấp sẽ làm phát sinh các hệ quả pháp lý khác, đặc biệt liên quan đến người thừa kế và nghĩa vụ trả nợ, chúng ta sẽ phân tích kỹ trong các phần sau. Nhiều người nói đất đang thế chấp thì mất quyền định đoạt, tức không thể bán, tặng hay lập di chúc. Câu này đúng hay sai thưa anh? Cần phân biệt hai khái niệm quyền sử dụng và quyền định đoạt ngay lập tức. Khi đất được dùng làm tài sản bảo đảm cho khoản vay, thế chấp, quyền sử dụng đất vẫn thuộc về người vay. Nhưng có hạn chế về một số quyền định đoạt, nghĩa là bạn không thể tự ý chuyển nhượng, tặng cho hoặc thế chấp tiếp nếu hợp đồng có ràng buộc mà không có sự đồng ý của ngân hàng hoặc tổ chức tín dụng. Vậy lập di chúc thuộc loại định đoạt như thế nào thưa anh? Di chúc là hành vi định đoạt mang tính dự phòng cho tương lai, nó không làm thay đổi quyền sở hữu ngay lập tức. Di chúc chỉ có hiệu lực khi người lập di chúc qua đời. Do đó, về nguyên tắc, việc lập di chúc cho đất đang thế chấp là được phép. Tuy nhiên, quyền hưởng di sản của người thừa kế sẽ phải chịu ảnh hưởng của nghĩa vụ nợ kèm theo tài sản. Anh có ví dụ thực tế để khán giả dễ hình dung không? Ví dụ, anh A thế chấp mảnh đất để vay tiền mua nhà. Trước khi mất, anh A lập di chúc để lại mảnh đất cho con B. Khi anh A mất, con B thừa kế mảnh đất nhưng kèm theo nghĩa vụ trả nợ với ngân hàng theo hợp đồng thế chấp nếu còn nợ. Nếu con B có khả năng trả nợ, con B có thể thanh toán và giữ đất. Nếu không, ngân hàng có quyền xử lý tài sản bảo đảm, phát mại để thu hồi nợ. Vậy di chúc có phải lúc nào cũng hợp lệ về mặt chứng thực khi sổ đỏ đang do ngân hàng giữ? Đây là một câu chuyện thực tiễn rất thường, gặp chúng ta sẽ bàn kỹ ở phần tiếp theo về công chứng, chứng thực khi sổ đỏ đang nằm ở ngân hàng. Thưa anh, khi công chứng di chúc có liên quan đến quyền sử dụng đất, thông thường công chứng viên yêu cầu bản chính sổ đỏ. Vậy làm sao khi sổ đỏ đang ở ngân hàng? Đúng ở trong thực tế, công chứng viên thường yêu cầu bản chính giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, sổ đỏ để đối chiếu. Nếu sổ đỏ đang được ngân hàng giữ vì hợp đồng thế chấp, người lập di chúc sẽ phải làm việc với ngân hàng yêu cầu ngân hàng cho mượn bản chính để đối chiếu hoặc cung cấp bản sao có chứng thực để công chứng. Ngân hàng có nghĩa vụ phải cung cấp không thưa anh? Có hay không việc ngân hàng từ chối? Về nguyên tắc hiện hành, không có quy định bắt buộc ngân hàng phải từ chối việc khách hàng dùng bản chính sổ đỏ để công chứng di chúc. Nhiều ngân hàng sẵn sàng phối hợp miễn là đảm bảo cam kết về bảo mật và an toàn. Thực tế,
Ngân hàng thường có quy trình nội bộ, họ xác minh yêu cầu, có thể yêu cầu người lập di chúc ký cam kết hoặc là giám sát khi công chứng. Nếu ngân hàng quá cứng nhắc, vẫn còn phương án là lập di chúc bằng văn bản tay, nhưng điều này dễ gây rủi ro pháp lý, di chúc không công chứng dễ bị tranh chấp. Vậy khán giả nên làm gì khi ngân hàng không đồng ý giao sổ đỏ bản chính thưa anh? Khi muốn lập di chúc cho mảnh đất đang thế chấp, bạn có thể cân nhắc những hướng xử lý sau. Thỏa thuận với ngân hàng, trình bày rõ mục đích chỉ để công chứng di chúc, cam kết không rút sổ đỏ hay thay đổi hợp đồng. Nhiều ngân hàng sẽ linh hoạt cho mượn sổ trong buổi công chứng. Ghi chú trong hồ sơ công chứng, nếu không thể xuất trình bản chính, công chứng viên có thể chấp nhận giấy tờ thay thế. Tuy nhiên, mức độ chắc chắn về pháp lý sẽ không vững vàng bằng việc có sổ gốc. Chuẩn bị bản sao và hợp đồng thế chấp một cách an toàn hơn là lập di chúc công chứng kèm, bản sao sổ đỏ cùng hợp đồng tín dụng, giấy xác nhận tình trạng thế chấp. Điều này giúp hạn chế rủi ro tranh chấp sau này. Nhờ luật sư hỗ trợ trong trường hợp ngân hàng quá cứng rắn, hãy để luật sư can thiệp. Đôi khi chỉ cần một văn bản pháp lý do luật sư soạn thảo là đủ sức thuyết phục ngân hàng đồng ý phối hợp. Anh nói là nhiều ngân hàng sẵn sàng phối hợp, vậy lời khuyên thực tế của anh là gì? Lời khuyên thực tế của tôi đó là thực hiện công chứng di chúc càng sớm càng tốt, khi còn có thời gian thương lượng với ngân hàng, lưu trữ đầy đủ hồ sơ, hợp đồng vay, biên bản thế chấp và nếu có thể, xin ý kiến, xác nhận bằng văn bản từ ngân hàng về việc họ đã biết và không phản đối di chúc. Điều này rất hữu ích khi có tranh chấp sau này. Đây là phần nhiều khán giả lo lắng, nếu nhận thừa kế mảnh đất đang thế chấp thì có phải trả nợ thay không? Về pháp luật là có. Theo Điều 658 Bộ Luật Dân sự 2015, mọi khoản nợ và nghĩa vụ tài sản của người đã mất phải được thanh toán trước khi chia di sản thừa kế. Nghĩa là nợ gắn với di sản sẽ đi trước quyền phân chia di sản. Người thừa kế nhận di sản sẽ đồng thời nhận cả nghĩa vụ trả nợ, trừ khi họ từ chối nhận di sản. Thưa anh, nếu người thừa kế không có khả năng trả nợ thì sao? Nếu người thừa kế không thể thanh toán khoản nợ, ngân hàng có quyền xử lý tài sản, bảo đảm theo hợp đồng thế chấp và pháp luật, ví dụ bán phát mại, đấu giá để thu hồi khoản vay. Người thừa kế không thể ngăn chặn ngân hàng nếu nghĩa vụ nợ còn tồn tại và ngân hàng có quyền theo hợp đồng đã ký. Có nhiều trường hợp người thừa kế cãi, tôi không vay, tôi không nợ, luật giải quyết như thế nào? Pháp luật quy định nghĩa vụ tài chính này gắn với tài sản, không phụ thuộc vào việc người thừa kế có trực tiếp ký hợp đồng vay hay không. Nếu hợp đồng cho vay được thế chấp bằng miếng đất đó, khoản nợ vẫn gắn theo. Việc phủ nhận tôi không vay thường không được chấp nhận để tránh lỗ hổng cho ngân hàng. Tuy nhiên, nếu người thừa kế chứng minh hợp đồng vay có dấu hiệu trái pháp luật, giả mạo chữ ký hoặc ngân hàng vi phạm quy trình thì có thể khởi kiện, nhưng đó là chuyện pháp lý phức tạp. Trong thực tế có cách nào để người thừa kế giữ đất mà không trả ngay hết nợ không thưa anh? Có nhiều cách xử lý thực tế khi người thừa kế nhận tài sản đang thế chấp. Tiếp tục trả nợ, người thừa kế có thể đứng ra kế thừa hợp đồng tín dụng và tiếp tục thanh toán đúng kỳ hạn với ngân hàng. Đàm phán lại khoản vay, thương lượng để điều chỉnh thời hạn, phương thức trả hoặc xin giảm lãi suất nếu phía ngân hàng đồng ý. Bán đất để trả nợ, chuyển nhượng quyền sử dụng đất cho bên thứ ba, lấy tiền thanh toán khoản vay, sau đó phân chia phần còn lại theo di chúc. Tìm nguồn vốn khác, có thể vay ngân hàng khác hoặc thế chấp tài sản khác để trả nợ thay, nhưng cần cân nhắc kỹ rủi ro tài chính. Tóm lại, nhận thừa kế là nhận cả trách nhiệm. Người nghe cần cân nhắc trước khi nhận hay từ chối di sản. Tiếp theo, anh có thể nói rõ về thời hiệu để yêu cầu chia di sản, vì đôi khi chuyện kéo dài nhiều năm. Theo Điều 623 Bộ Luật Dân sự 2015, thời hiệu để yêu cầu chia di sản thừa kế là 30 năm đối với bất động sản, tính từ thời điểm mở thừa kế, thời điểm người để lại tài sản qua đời. Trong vòng 30 năm đó, người thừa kế có quyền yêu cầu phân chia. Và nếu trong 30 năm không ai yêu cầu thì sao? Có hai tình huống thường xảy ra khi hết thời hạn thừa kế. Trường hợp có người quản lý tài sản, nếu có người thân đang trực tiếp trông coi, chăm sóc mảnh đất, họ có thể được công nhận quyền sở hữu khi không ai khác đứng ra yêu cầu chia di sản trong suốt thời hạn luật định. Tất nhiên, việc này phải trải qua quy trình pháp lý cụ thể, không phải ngầm hiểu là tự động thuộc về họ. Trường hợp không có ai quản lý, nếu đất để mặc không ai trông coi, di sản sẽ được xử lý theo quy định. Trong nhiều trường hợp, quyền sở hữu sẽ chuyển về nhà nước. Đây là cách để tránh tình trạng tài sản bị treo quá lâu, gây rối loạn và bất ổn pháp lý. Thời hiệu 30 năm có ảnh hưởng gì tới nghĩa vụ trả nợ gắn với mảnh đất không? Thời hiệu thừa kế liên quan đến quyền yêu cầu chia di sản. Nghĩa vụ trả nợ gắn với di sản vẫn hiện hữu. Nếu ngân hàng còn quyền xử lý tài sản, họ vẫn có thể thực hiện quyền đó theo hợp đồng. Tuy nhiên, sau 30 năm, nếu không ai xác lập quyền, có thể phát sinh nhiều vấn đề thực tiễn phức tạp, do đó người thừa kế và các bên liên quan nên hành động sớm. Có trường hợp người thừa kế biết có di sản nhưng cố tình trì hoãn để ăn sau 30 năm không? Những hành vi cố tình né trách nhiệm, trì hoãn để trục lợi có thể dẫn tới tranh chấp và bị xử lý theo luật. Thực tế, vấn đề chính là thiếu thông tin và chủ động. Nhiều gia đình không làm thủ tục vì ngại rắc rối, điều này vô hình chung gây tổn hại đến quyền lợi của tập thể. Anh Phan Anh, nếu tôi là người thừa kế và muốn có sổ đỏ mang tên mình thì thủ tục thế nào? Có được cấp mới không?
Theo Điều 133 Luật Đất đai 2024, khi phát sinh biến động quyền sử dụng đất do thừa kế, người thừa kế có hai lựa chọn. Một, xác nhận biến động ngay trên giấy chứng nhận quyền sử dụng đất hiện có, ghi biến động lên sổ cũ. Hai, yêu cầu cấp mới giấy chứng nhận mang tên mình. Cả hai phương án đều được pháp luật công nhận. Tuy nhiên, thủ tục cấp mới thường yêu cầu hoàn tất nghĩa vụ tài chính liên quan, bao gồm khoản nợ đang thế chấp hoặc có giấy tờ chứng minh đã có thỏa thuận với ngân hàng. Vậy thứ tự thủ tục hợp lý là gì, thanh toán nợ trước hay làm hồ sơ thừa kế trước? Quy trình xử lý có thể hình dung qua 3 bước cơ bản. Bước 1. Khai nhận di sản. Người thừa kế cần làm thủ tục khai nhận tại Ủy ban Nhân dân cấp xã hoặc tại tòa án nếu phát sinh tranh chấp. Đây là bước xác lập quyền thừa kế hợp pháp. Bước 2. Giải quyết nghĩa vụ tài chính. Nếu muốn sang tên và có sổ đỏ mới ngay, người thừa kế phải thanh toán toàn bộ khoản nợ gắn với mảnh đất. Trong trường hợp chưa đủ điều kiện trả nợ, có thể nộp kèm văn bản thỏa thuận với ngân hàng, chẳng hạn kế thừa hợp đồng vay hoặc cam kết trả dần. Bước 3. Xin cấp giấy chứng nhận mới. Khi đã hoàn tất nghĩa vụ, người thừa kế nộp hồ sơ tại cơ quan đăng ký đất đai để được cấp sổ đỏ mang tên mình. Có giấy tờ nào quan trọng không thể thiếu trong hồ sơ? Thông thường cần giấy tờ chứng minh quan hệ thừa kế, di chúc, văn bản khai nhận di sản, quyết định công nhận thừa kế của tòa án nếu có tranh chấp, bản chính hoặc bản sao hợp lệ giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, hợp đồng tín dụng biên bản thế chấp, nếu còn nợ, chứng từ chứng minh đã thanh toán nghĩa vụ, nếu đã thanh toán, PMSDCCD, hộ chiếu của người thừa kế và các giấy tờ liên quan khác theo hướng dẫn của cơ quan tài nguyên môi trường. Anh có thể liệt kê những tình huống tranh chấp điển hình để khán giả cảnh giác. Chắc chắn rồi. Một số tình huống phổ biến đó là một xung đột giữa ngân hàng và người thừa kế. Ngân hàng muốn xử lý nhanh tài sản để thu hồi nợ, người thừa kế muốn giữ đất nhưng không có tiền trả. Nếu không thương lượng được, ngân hàng thực hiện phát mại, dẫn tới tranh chấp gia đình. Hai, di chúc bị nghi ngờ vô hiệu do thủ tục. Nếu di chúc không được công chứng hoặc không có bản chính sổ đỏ kèm theo, các đồng thừa kế khác có thể khởi kiện cho rằng di chúc giả mạo hoặc không hợp lệ. Ba, người lập di chúc bị ép buộc hoặc không minh mẫn. Trường hợp này cần kiểm tra y tế, chứng cứ để xác minh năng lực hành vi dân sự khi lập di chúc. Nếu bị ép buộc, di chúc có thể bị tuyên là vô hiệu. 4, thiếu thông tin, giấy tờ. Không ít tranh chấp phát sinh vì giấy tờ mất mát, hợp đồng vay không rõ ràng, hoặc người thừa kế không biết quyền lợi nghĩa vụ. 5, thực hiện thủ tục cấp sổ đỏ mới gặp vướng, do còn nghĩa vụ, cơ quan nhà nước sẽ không cấp mới đứng tên người thừa kế nếu quyền sử dụng đất đang bị ràng buộc chưa được thanh toán hoặc không có văn bản thỏa thuận với ngân hàng. Trong những vụ tranh chấp đó, khán giả nên làm gì trước tiên? Theo tôi, nên làm theo thứ tự sau. Giữ bình tĩnh, thu thập chứng cứ, kiểm tra hợp đồng tín dụng biên bản thế chấp, thương lượng với ngân hàng cố gắng đạt thỏa thuận bằng văn bản. Nếu cần, nhờ luật sư hoặc cơ quan chức năng giải quyết. Đôi khi một lá thư từ luật sư là đủ để ngân hàng thay đổi thái độ. Anh có đề xuất chính sách hay giải pháp thực tiễn để giảm tranh chấp không? Để giảm rủi ro và xử lý hiệu quả các tình huống liên quan đến đất đang thế chấp, có thể đi theo một số hướng thực tế và mang tính hệ thống. Nâng cao nhận thức cho người dân, nhiều tranh chấp bắt nguồn từ sự hiểu lầm. Cần truyền thông rõ ràng rằng đất đang thế chấp vẫn có thể lập di chúc, nhưng quyền thừa kế luôn đi kèm với nghĩa vụ trả nợ. Đồng thời, nên khuyến khích lập di chúc có công chứng càng sớm càng tốt. Ngân hàng đồng hành cùng khách hàng. Các ngân hàng nên xây dựng quy trình minh bạch cho việc cho khách hàng mượn bản chính sổ đỏ hoặc cấp bản sao chứng thực phục vụ công chứng, kèm theo biện pháp bảo đảm an toàn cho khoản vay. Hoàn thiện khung pháp luật, cần bổ sung các quy định chi tiết về thủ tục lập di chúc với tài sản đang thế chấp, chẳng hạn như mẫu văn bản phối hợp giữa ngân hàng, công chứng viên, người lập di chúc. Điều này giúp giảm thiểu tranh chấp và tạo sự thống nhất trong thực tiễn. Ứng dụng công nghệ, việc xây dựng cơ sở dữ liệu đất đai và di sản điện tử là xu hướng tất yếu. Khi mọi thông tin về tình trạng thế chấp và tình trạng di chúc được công khai, minh bạch trên hệ thống, tranh chấp sẽ được hạn chế tối đa. Khuyến khích dịch vụ tư vấn pháp lý sớm, người dân nên chủ động tìm đến luật sư hoặc chuyên gia tư vấn khi lập di chúc, đặc biệt với các tài sản giá trị lớn như bất động sản. Sự chuẩn bị kỹ lưỡng từ đầu sẽ giúp bảo vệ quyền lợi cho cả người lập di chúc và người thừa kế. Anh có lời khuyên cụ thể cho khán giả muốn lập di chúc khi đất đang thế chấp? Khi muốn lập di chúc cho mảnh đất đang thế chấp, bạn có thể cân nhắc những hướng xử lý sau. Thỏa thuận với ngân hàng, trình bày rõ mục đích chỉ để công chứng di chúc, cam kết không rút sổ đỏ hay thay đổi hợp đồng. Nhiều ngân hàng sẽ linh hoạt cho mượn sổ trong buổi công chứng. Ghi chú trong hồ sơ công chứng, nếu không thể xuất trình bản chính, công chứng viên có thể chấp nhận giấy tờ thay thế. Tuy nhiên, mức độ chắc chắn về pháp lý sẽ không vững vàng bằng việc có sổ gốc. Chuẩn bị bản sao và hợp đồng thế chấp, một cách an toàn hơn là lập di chúc công chứng kèm, bản sao sổ đỏ cùng hợp đồng tín dụng, giấy xác nhận tình trạng thế chấp. Điều này giúp hạn chế rủi ro tranh chấp sau này. Nhờ luật sư hỗ trợ, trong trường hợp ngân hàng quá cứng rắn, hãy để luật sư can thiệp. Đôi khi chỉ cần một văn bản pháp lý do luật sư soạn thảo là đủ sức thuyết phục ngân hàng đồng ý phối hợp. Lời khuyên cho khán giả cuối cùng là gì thưa anh? Đừng chờ đến lúc khẩn cấp mới hành động. Nếu bạn có tài sản đang thế chấp, hãy soạn di chúc công chứng, giữ hồ sơ hợp đồng và trao đổi sớm với ngân hàng.
Khi cần, tìm đến luật sư để soạn thảo điều khoản bảo vệ quyền lợi cho cả người lập di chúc và người thừa kế. Cảm ơn anh Phan Anh đã chia sẻ rất nhiều thông tin thiết thực, dễ hiểu. Cảm ơn khán giả đã đồng hành. Và đừng quên đăng ký kênh web Giáo dục TV để nhận thêm các nội dung hữu ích trong các video tiếp theo.